rõ nhé. Cái này chúng tôi chả là như này, để sao để khi mình làm mình chỉ cần khui đồng nó thành xong một cái cán hình móng ngựa này. Đấy, công việc nó sẽ nhanh hơn là ngồi làm đến đâu chả đấy, đúng không ạ? Đây là cán gỗ tóc đó. Nó sừng trâu nhé, hình móng ngựa này cầm cực kỳ ôm tay, rất là sướng. Và đây là sản phẩm cuối cùng. Đấy, làm được cái con cán sừng này, phải đơn giản thôi.